bẹp ấy. Về đấy. Được á. Ê. Khỏi đâu. Ok. Ê, xếp súng vào đi. Tại sao nó ra trái phép? Sao thế? Ở trên rừng có một vụ giao bán trái phép, em bị bắn trọng thương. Okay.
哎呦我的妈！Mày anh ấm nó luôn. Gì? Đây kìa, S.W.A.T bắn chết đồng đội rồi. Cái gì? Lên xuống đi.